Cô ơi, cô cho em hỏi với ạ. Nói đi. Dạ, em là Phạm Thiện ạ. Em năm nay 40 tuổi ạ. Cô cho em hỏi là lúc tối đây là em em đo huyết áp sau tập với cô là 100, tay trái là 106, 64, 72, tay phải là 109, 75, 80 và em Bao đo nhiêu cả tuổi? chân. Không có nói số tuổi bao nhiêu. Em 40 ạ. Số đó là Đường ăn thì rồi em, hả? dạ em chiều là em ăn 2 thìa protein và 4 thìa đường, và em công phu và em lại Phật 30 phút. Sau đó Đường là bao nhiêu 9 mà giờ lại thì, Phật 30 phút? dạ, Đường mình hai bao nhiêu thìa mà lại Phật 30 phút? dạ 2 thìa protein ạ. Tôi hỏi là đường lúc đó bao nhiêu mà lại Phật 30 phút? Đường lúc đó thì em không có đo ạ. Em A ăn thì là xong là, gì? Dừng lại nghe tôi nói, nào không có A thì là gì hết nha. dạ, Trước khi vào công phu phải uống đường lên được cỡ 180 200 thì mới dám lại Phật 30 phút. Bởi vì bạn biết bạn lại Phật 30 phút thì cơ thể bạn mất bao nhiêu đường không? Mất gần 100 số đường. Nếu lúc đó đường bạn 140, đúng không, hoặc là 100, thì nó mất cái số đường đó, buộc cơ thể của bạn nó lấy từ trong cơ bắp trong xương của bạn ra 100 số để nó đáp ứng với cái 30 phút lại Phật đó. dạ, dạ, Cho nên có nhiều người em tập nhiều quá, em tập nhiều lắm cô, mà sao em bệnh hoài? Bệnh là ở cái chỗ đó đó. Bởi mình không biết cái năng lượng mình bao nhiêu mà mình đem. Ví dụ như nhà có 100.000 để đi ra mua gạo cho con ăn mà làm anh hùng rơm, thấy bà kia bắt đầu bà tới cái bà nói gì cái đem 100.000 nó ra cho chiều cho con mình nó đói. Cứu là phải cứu từ trong nhà ra trước nha. Bây giờ con nó đói nó khóc, dạ, chồng nó về nó hỏi 100.000 đâu, kêu cho bà kia rồi nó quýnh cho nó được, cho mà nó chạy bỏ dép chạy không kịp, đúng không? dạ. Bản thân mình phải biết, cho nên tôi nói về Thế, cái nguồn năng lượng dự trữ suốt. dạ, Nghe đây. em mới, Bây giờ A Di Đà Phật gì, bây giờ đang An Huệ đang dạy trong Zoom nè, bây giờ vào Zoom nha. Đó là như vậy, chứ không phải là em tập suốt, em tập như này rồi bắt đầu tại sao bệnh nó sanh ra. Hồi trước em không có cái bệnh đó, tại sao bây giờ bệnh nó sanh ra? Thì bây giờ cơ thể nó lấy dần, đáp ứng vô dần thì đương nhiên nó sẽ sanh bệnh ra thôi. dạ. Thế Đó em là lại tập có một kinh, không hiệu quả. dạ, em lại có một kinh nghiệm như này. Em lại không, trước lúc em tập thì em cũng uống đường xong thế là em lại Phật và em khó thở, xong rồi lúc bắt đầu lại theo thầy ngồi xuống là em thổi ra, thế là tự nhiên nó khỏe cô ạ. Nó không mệt luôn. Mới đầu là em mệt rũ luôn. Không phải cái bài lạy Phật á, lúc nào mà ở cái động tác đầu tiên vừa xuống một cái, nếu mà các vị chưa biết cái điều hòa để mà thổi mà gì đưa hết cái hơi từ cái chỗ chữ gì đấy đi ra, thì khi bạn xuống một cái là nó ngăn ở đây, là lên trên đây nó tức. Mà rất nhiều người trong nhóm tu đã hỏi thầy cái này, và thầy cũng đã giải thích là như vậy. Bởi vì niệm không có lớn, ví dụ như bây giờ tôi xuống nè, gì là cái hơi tôi nó hết rồi, đa là tôi quỳ là nó bình thường rồi. Bắt đầu tôi di đà phật, nó đâu có nghẹn được nữa, hơi nó ra hết, xả xì ra lấy đâu mà nghẹn. Còn các bạn giờ gì mà nó chưa hết cái hơi thì nó phải tức rồi. Bạn làm 4 5 lần thì bắt đầu cái hơi đó nó ra được thì nó nhẹ. Mà rất là nhiều Dạ, người, mà nhiều người có kinh nghiệm tập lâu rồi vẫn bị như thường, vẫn hỏi là bởi vì sao niệm không to tiếng. Còn tôi với thầy á, niệm to tiếng nó bao giờ tức nghẹn gì hết á. Mà có nhiều nhất là những người nói với miệng là đều bị đó. Vì sao? Vì thiếu đường, không có chuyển hóa thức ăn đây. Thức ăn đây nó vẫn còn đàm nó nằm đó, khi mình xuống là đàm nó phải trào lên, đàm nó đưa lên trên phổi.
nó làm nghẹt nghẹt. Bởi vậy cho nên tôi nói là trước khi đi vào công phu, đường bao nhiêu thầy cũng hay hỏi cái đó lắm. Vô công phu đường hỏi thầy hay nhắc cái câu là uống đường đi công phu, có không? Thầy nhắc miết thôi. Dạ. Mà đường bao nhiêu bây giờ ông không kiểm tra, còn ngày xưa tụi tôi là ông kiểm tra đường ăn hỏi bao nhiêu, 200 mấy, ok, tập là thấy liền, hiệu quả liền. Còn nhiều người 130, 140, 150, 160 có, tập không hiệu quả cũng có được đó, nhưng mà cũng thấy là dạ khỏe khỏe, nhưng mà cái khỏe của họ làm sao giống cái khỏe của tôi được. Tôi Dạ. hả, vô là 10 thìa nha, 10 thìa rồi còn làm ly để sẵn nữa. Nhiều khi mình công phu xong ra là mình ấy lại, mình là mấy con kiến nó đã uống rồi mình cho nó uống luôn. Bởi vậy Dạ. đây mới là một bình đường với lại tà táo với lại kỵ tử ở đây rồi, nó lên đây nó du ngọn rồi đây nè, nên là tôi uống là Dạ. chúng sanh nó uống à. Dạ. Rồi Cô cho ok em chưa? hỏi. Dạ, Ở trong cô nhóm cho có em mấy hỏi. thầy đó, thầy nói suốt rồi hỏi thầy suốt. Ở sáng cô có hỏi thầy đúng không? Dạ không ạ. Em À, mới vào, em mới biết đến khí trong nhóm công tôi có đây thầy mới có. hả? Thầy vẫn nói biết Dạ. à, mà học ở trong đó với thầy rồi là đó, nghe thầy nói Có 3-4 ngày đây mà. 130, 140 Em là uổng công. Tại vì khi mà tập như vậy mà 300 lạy, mà đâu có lạy tới 300 cái. Thực ra là khoảng 10 phút lạy, chưa tới 100 là khoảng chừng 108 lạy à. 100 hơn 100 cô. Ừ, chứ tôi suốt bao nhiêu 2 năm nay chứ tôi không biết 10 phút lạy chứ mấy. Hồi trước là được 15 phút, hồi xưa thì lúc đó là coi như là được là 25 phút lại, xong bây giờ cái thầy đưa chú này rồi niệm Phật vào, cái thầy rút thời gian lại, giờ còn lại có 10 phút chứ mấy. Dạ. Cô ơi, cô cho em hỏi là thế lúc 9 giờ tối ấy, là em đo huyết áp, tập xong em nghỉ ngơi em đo huyết áp là tái tái của Tôi đã em nói là ngay một từ trăm lúc ban đầu là bởi vì cái đường của bạn đó, bạn lạy Phật xong á là nó thiếu cái Dạ. đường đó, cho nên bây giờ nói chuyện tới huyết áp của cô cũng như thế à, vì do cái Dạ. đường thiếu mà. Nhưng em uống xong cô ơi, em uống xong em sau em đi ngủ em uống thêm 5 thìa đường nữa nó lên 7,1. Em uống thêm 3 7,1 thìa đủ đường. chưa? Đủ để đi ngủ Chưa, chưa? chưa. Thế em mới uống thêm 3 thìa đường nữa mà nó khó chịu. Rồi xong rồi sao? Rồi Em sáng thấy ngủ khó dậy chịu đường bao xong nhiêu? sáng em ngủ dậy thì đường chỉ có là 4,9. Rồi sao? Đường cấp Bạn xong biết rồi vì em sao uống. mà nó khó chịu không? Bạn biết vì sao mà bạn uống vô mà đường nó khó chịu không? Tại Em bạn không không quen ạ. uống đường. Dạ. Bạn quen uống đường bạn uống vô khó chịu, chứ nếu mà bạn biết dễ, bạn muốn biết dễ chịu quá nha, bạn uống vô xong bạn đặt cái tay lên đây nè, bạn nằm, bạn như à gì đà, bạn niệm khoảng chừng 5 phút là hết cái hơi đó, là bắt đầu nó tụt xuống hết khó chịu rồi. Còn mình cứ mang cái khó chịu đó trong cái đầu, mình nghĩ uống đường vô khó chịu, uống đường khó chịu, thì trong cái đầu của mình, cái bộ nhớ của mình, cái não của mình nó ghê gớm lắm, nó nhận diện ra là mình khó chịu với việc uống đường liền. Bởi vì mấy chục năm nay nó đã cái bộ nhớ này nó đã ghi nhớ rằng là đường là kẻ thù, cho nên tại sao nó phải khó chịu. Dạ. Rồi ca kia hỏi đi. Cho cô Đấy. cho em hỏi thêm một câu nữa đi cô. Bạn kia hỏi đi, bạn hãy nghĩ đi nha, không hỏi câu đó nữa, tại vì hôm bữa giờ là bạn hỏi lòng vòng cho người mới, tao hỏi em. Dạ cô ơi, hôm qua em tham gia thì em thấy cái em uống đường á, thì em thấy cái hệ tiêu hóa nó có tiến triển đấy, thấy ok cô ơi. Mà con hỏi cái là ừ, tại con qua mơ mình ngày nào mình cũng tập, ngày nào mình cũng uống hay sao cô? Bây giờ bạn muốn ngày nào bạn cũng sống hay mà khỏe mạnh, hay ngày nào bạn bệnh, một ngày bệnh, một ngày đơ, một ngày tiêu? Tại con không biết đấy, con bảo con, tại con mới có biết ngày mình vô cái chương trình ngày hôm qua nên hôm nay con mới thắc mắc con Thì hỏi bây ấy. giờ cho nên tôi mới nói là bạn phải coi các cái bài Zoom của tôi dạy đi. Ngày nào mình cũng ăn mà, mình tập để làm gì? Trả lời đi. Không phải Dạ. tập thể dục để khỏe đâu.
Tập thể dục khỏe là một phần, nhưng mà đối với khí công tập để làm gì? Để tập để chữa bệnh cô ơi. Đó, chữa cái bệnh gì của bạn? Dạ, con bị trào ngược thực quản. Như vậy là chữa cái bệnh tiêu hóa của bạn đúng không? Dạ. Gì chữa được chưa? Mới một ngày bạn chữa được chưa? Thì chưa chữa được. Chưa Chưa nó thì mà. ngày nào mình cũng phải tập để mình chữa. Câu hỏi đó nó Dạ. quá bình thường mà bạn hỏi chi? Ngày nào Dạ cũng với ăn cái thì ngày nào mình cô cũng ơi, phải tập. Ngày nào mình ăn con thì ngày nào mình cũng phải kiểm tra coi thử cái ăn của mình nó đúng sai. Rồi cái cơ thể ngày nào mình cũng kiểm tra coi thử cơ thể của mình hôm nay sự sống của mình nó tốt hay nó xấu. Vậy thôi. dạ, với câu thứ hai cô ơi là hôm qua buổi tối thì con có coi video của cô ấy, thì con có uống buổi tối mà lúc mà uống xong trước 2 tiếng mà đi ngủ ấy, cái cảm giác của nó rất là, nói chung là không biết là do đường hay là ngày hôm qua trời mưa, thì lần đầu tiên cái cảm giác đó mình ngủ dậy mình thấy nó khó chịu lắm, thì không biết là do đường hay là do ờ, cái thời tiết nó làm, thì con bảo biết là do cái nào cô. Bạn nói cái đó thì là bạn càng mơ hồ nữa. Mơ hồ ở chỗ nào? Khí công mây đạo căn cứ vào 4 số đo áp huyết, đường huyết, nhiệt độ, pH để biết cái, tôi mới vừa nói xong đó, để biết được cái dấu hiệu sự sống của mình, sức khỏe của mình. Bây giờ bạn nói giờ dạy nha con, giờ con không biết cái gì thì con không biết là do đường hay là do thời tiết. Bạn nói cái đó thì càng mơ hồ nữa. Bây giờ mình muốn biết rõ ràng do đường hay là do thời tiết hay là do cơ thể hay là do cái gì, thì phải đo 4 cái số đo đó. Và tiêu chuẩn của mình so với 4 cái số đo đó nó thuộc như thế nào? Thuộc thể hư hay thể thực? Thể hàn hay thể nhiệt? Đó, nằm trong đó đó. Chứ không có đổ thừa ai hết. Dạ, cảm ơn cô. Tôi đã nói là đọc cho kỹ mà, học cho kỹ, có 5 cái link đó, học cho kỹ, nghe đi nghe lại, nghe đi nghe lại cho kỹ, rồi mình đem mình ra, mình tự so sánh, mình tự thực hành, mình tự ứng dụng. Thấy không? Nếu mà bạn tự ứng dụng rồi, khi tôi đặt câu hỏi, tôi nói bạn vừa đặt câu hỏi là bạn sẽ giật mình, bạn biết liền. Tại mình đâu có mò được, cho nên ở đây tôi đâu có dạy đón mò quý vị, không có đủ số đâu tôi đâu có trả lời, là bởi vậy. Để chi? Để bắt các bạn không hoang mang. Dạ hình như do em uống đường á, mà cũng như là chắc do em đi trời mưa trời gió. Không có do gì á. Do cái gì là đem cái đó ra hỏi, đem cái máy ra mình đo ngay tại thực trạng mà lúc mình đang mệt đó, hoặc là lúc mình đang khó chịu, mình đo ngay lập tức là mình thấy đường của mình thấp, mình phải đi uống đường. Huyết áp mình thấp, mình tập cho nó lên. Huyết áp mình cao, mình tập cho nó xuống. Mình điều chỉnh nó xong là mình cảm nhận lại, mình thấy cơ thể mình khác đi. Chứ không có là em nghĩ như thế này, em nghĩ như kia. Cái nghĩ của mình nó xa xôi. Là tôi nói ví dụ nè, có 2 người cùng chạy một đoạn đường từ Nha Trang về Sài Gòn, mà 2 người đó chạy xong là cãi lộn, coi như là muốn đập nhau luôn. Vì một người nói là đi từ Nha Trang về Sài Gòn á, là mất 10 tiếng đồng hồ, chạy với cái tốc độ đó, tốc độ là 50 km/h theo kiểu của quy định của luật đường bộ. Còn một người kia cũng là 2 người đều chạy là cùng một cái tuyến đường như vậy mà, nhưng mà một ông về tới từ Nha Trang về Sài Gòn, ông chạy là 10 giờ đồng hồ, theo đúng như là cái lý thuyết là sẽ tính toán như vậy. Nhưng ông kia ông chạy tới 11 giờ tiếng đồng hồ, thì ông này ông sẽ hỏi ông kia là tại sao tao chạy 10 mà mày chạy 11 đó. Thì ông kia ông cũng chạy là với tốc độ như vậy, là tại sao 11? Vì trên đường ông kia ông bị công an nó tích còi, kiểm tra hành lý, kiểm tra khách khứa hay gì đó, hoặc là trong cái quá trình ông chạy, khách nó đau bụng, nó kêu ông phải dừng lại cho nó đi toilet chẳng hạn, phải ví dụ vậy. Ông phải chậm hơn cái giờ về của ông kia. Cho nên mình đâu có thể mình ngồi mình tưởng ra được mà mình trách người ta là tại sao ông chạy chậm. Ông đâu có biết được là trên cái quá trình ông kia ông chạy như vậy đâu. Rồi tới khi mai mốt tới phiên ông chạy 10 tiếng, ông cứ vỗ ngực xương tên, ông chạy là rồi, lỡ may ông chạy ra ông nổ lớp đi, hay ông bị xe trục chặt đi, nằm lại 3 tiếng đồng hồ ông chạy, ông về tới 13 tiếng thì sao? Nên đừng có bao giờ nghĩ rằng là lúc nào nó cũng là từ Sài Gòn về Nha Trang là phải 10 tiếng. Đừng bao giờ nghĩ như thế. Và cũng đừng bao giờ từ cái đó mới áp dụng con người, mà đừng có bao giờ nghĩ con người mình lúc nào nó cũng như thế. Hôm nay tôi ăn một tô canh chua, cơ thể tôi nó bình thường, khỏe, sao?
Tự nhiên buổi chiều, buổi trưa, ngày mai cái tôi cũng vậy, hay là vài bữa sau cái tôi ăn, bữa đó tôi ăn canh chua cũng món canh chua cũng y như vậy, nhưng mà tự nhiên đau bụng hoài hoài, không? Nó có nhiều cái vấn đề, nhiều cái nhân duyên, nhiều cái tác nhân ở trong đó, cho nên mình đừng có khẳng định, đừng có nghĩ rằng chủ quan là cơ thể của mình nó hoàn toàn nó như vậy đó. Cho nên tôi nói là dịch cho các vị thấy rằng là cái sự chủ quan của mình nó sai, nên cho nên thầy tổ môn cái coi đạo mới cho bạn 4 cái số đo, 4 cái phương pháp để mình khi thấy mình mệt, mình không có nghĩ, không có đói gì, lập tức lấy ra đo áp huyết, đường huyết, nhiệt độ pH, cái nào thiếu bổ sung liền, vì mình đã học rồi. Không, thiếu là bổ sung vô, đường thiếu là bổ sung đường vô, đường thừa trên 250 là mình phải tập cho nó xuống. Huyết áp mà nếu thuận thì mình không phải cần tập, huyết áp nó nghịch là mình phải tập, huyết áp thấp thì tập cho nó lên, huyết áp cao tập cho xuống. Mà nói với quý vị nè, quý vị nghe tôi nói rồi, quý vị phải nốt lại để chi, khi mà mình mệt mình đo rõ ràng 4 con số nó không thể trong tiêu chuẩn được. Bình thường mình có thể đo trong tiêu chuẩn, nhưng mà đến cái lúc bệnh là nó không trong tiêu chuẩn. Mà ngay cả bất cứ ai cũng vậy, cả tôi cũng vậy, cả thầy Ngọc cũng vậy, tôi đã nói rồi mà. Thầy ông đó, ông cũng 180, ông vô ông ngồi, ông con vô, tự nhiên bỏ ông sắp chạy ra đo đường lại còn có 8 mấy. Bởi vì biết sao, còn tác động của môi trường, còn tác động của thức ăn. Vì vậy cho nên thầy mới khẳng định là không có ai có bệnh tiểu đường. Bởi vì trong cái quá trình đường là cái năng lượng con người, cho nên năng lượng có lúc cao, giống như tôi, ví dụ như hôm nay tôi khỏe, năng lượng của tôi nó đùng, nhưng mà tự nhiên chiều tôi hết năng lượng, tôi đâu có muốn nói, tôi nằm tôi dưỡng đó chứ tôi đâu có nói. Quý vị hiểu không? Hiểu không? Hiểu về cái đường chưa? Dạ hiểu rồi ạ cô ạ. Đó, cho nên tôi nói nhiều hơn quý vị. Đúng ra là quý vị vô đây hỏi tôi trả lời là vấn đáp, mà cuối cùng tôi nói một mình là độc thoại luôn. Bởi vì tôi thấy quý vị cũng lòng vòng cũng hỏi lại như vậy. Và tất cả các bệnh đó đều nằm trong con số huyết áp đó. Cứ cân bằng cái huyết áp lại thì tự nhiên mình thấy người nó khỏe. Kể cả các bệnh gì nan y. Vì vậy cho nên tự nhiên mới không có chuyện mà phải cho uống thuốc này thuốc kia cho nó nhiều. Ví dụ yếu thì mình hỗ trợ, mình tương trợ, mình dùng thuốc làm cái phương tiện tương trợ hỗ trợ, nhưng thực tế thì mình phải, bản thân mình phải tự lực. Cho nên tôi nói hồi sáng rồi, bị cả mà vô mà cứ nằm co gì đó, rồi nằm một hồi là đi luôn, là nó ngạt thở, tức thở máu nó không chạy lại thì nó đông. Bạn cứ nghe là truyền thông họ nói đông máu, nhưng bạn không hiểu cái nguyên lý đông máu. Vì mình nằm, mình không có cục cựa, mình không có muốn cử động thì máu khí nó đâu có chạy ở đâu. Còn nếu mà bạn cứ ra, bạn cứ xúc như vậy thì nó chạy, nó đâu có đông máu. Hoặc là bạn thông tim, thông phổi, thông tim, thông bụng, thông thận, thông đồ thì nó đâu có bị. Thấy không? Bạn không thì giống như bạn vỗ cái ống nước bạn xúc vậy. Còn nếu không bạn để đó thì rác nó sẽ đóng lại và nó nghẹt. Đấy. Nên mình phải quan sát các cái cuộc sống hàng ngày của mình. Tại sao mấy giặt mình phải là 1-2 ngày mình phải rửa cái lọc đi, chứ để bụi bặm nó vô nó làm nghẹt lọc, thấy không? Hoặc là cái ống nước của mình cũng vậy, cái gì bất cứ cái gì cũng vậy hết quý vị. Đơn giản là thế thôi. Rồi tiếp tục, người nào tiếp đi. Sức khỏe tuyệt vời
hạnh phúc nở hoa. Thi công đi nào trước là đồng công, phá tan đi mọi tắc nghẽn trước chồng. Thi công đi nào sau là